Hi, xin chào các bạn đến với kênh Thầy Tuấn Channel của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cái dự án mới, đó là à, dự án điều khiển xe từ xa qua Bluetooth. Thì mình sẽ chuẩn bị những cái dụng cụ gì? Đầu tiên thì mình cần một cái bo Arduino R3, rồi thêm một cái Arduino Motoshield L293D, thêm một cái module Bluetooth HC06 hoặc là HC05 cũng được. Rồi khung xe thì mình đặt mua trên mạng này với giá có 95.000, và một số phụ kiện đi theo như pin, dây cắm, đèn led vân vân. Rồi, giới thiệu sơ bạn. Ở đây mình sẽ lắp khung xe. Bộ điều chích này mình mua trên mạng cũng khoảng 300-400 ngàn, vậy nó không nhớ mà mua cũng lâu rồi, nó rất là hữu dụng. Sau khi mình lắp ráp xong thì mình để ý giờ mình motor tôi để đầu bên đây, đầu dây bên đây để cho nó vô trong, rồi mình thọt dây lên đây cho nó dễ, có gì rồi mình hàn vào, mình nói vô cái motor siêu, rồi tập mình lắp bánh xe, lắp sau cũng được. Giờ chủ yếu là mình lắp bánh xe trước. Tùy mục đích của các bạn chế tạo xe, dự án của mấy bạn như thế nào, nhưng với dự án của mình thì mình chỉ 3 bánh xe thôi. Rồi. Ok, tiếp tục gắn 40 đồng vào. Chiếc hờ tay thôi. Đây cũng lần đầu tiên mình làm video, nên có gì sai sót không các bạn cũng thông cảm giùm mình. Giờ mình siết cũng hơi hờ thôi chứ không cần siết mạnh quá. Tùy các bạn thôi. Giờ mình đã bánh xe vào. Mình cũng hơi hờ.
sao. Dập dít này nó có 500 nên cũng đỡ, tiện lợi cho mình gắn mấy con ốc. Tại mình chỉnh nó 4 trụ đồng này, cái lỗ nó sẽ lệch một chút nha, nó lệch rõ ràng nữa. Rồi giờ mình siết nó chặt lại một chút. Rồi ở đây thì mình sẽ hàn 2 đầu dây vào 2 cái miếng đồng của động cơ giảm tốc này, mình luồn lên đây rồi ha. Đây mình để nguồn đây hoặc là cái bo nữa. Bây giờ gắn bánh xe vô. Nên nó hơi dẹp, ở đây cũng cho có dẹp, chỗ dẹp để mình nhét cho vừa vô cái khớp là được rồi. Ok. Ok. Rồi, tiếp tục đến cái phần bo siêu mô tô. Mình có dùng pin 9V cấp nguồn hoặc là xe này mình tận dụng từ laptop cũ của mình đó, nó vẫn đo là vẫn xài được 18650. Đế pin tùy mục đích và dùng đế loại pin này, đế này cũng được, hai cell là mình có thể chạy được rồi, cung cấp nguồn vào. Để mình test thử cái động cơ nó có hoạt động không. Nó hoạt động bình thường không. Ok, động cơ hoạt động bình thường. Ok. Rồi này module Bluetooth này mình mua ở Cần Thơ thì chỉ giá 110.000, chắc hơi đắt. Mua ở Sài Gòn hay là ở đâu chắc nó rẻ hơn. Còn này thì chỉ giá 50.000, cũng tạm ổn. Trên module Bluetooth này á, thì mình có là 4 chân VCC. Chân này sẽ nối với nguồn 5V, rồi chân rao, chân TX, TXD và chân RD. Sẽ gắn cái bo mình ở trên đây. Ở đây thì chắc nó không đẹp quá, chắc đây bo mình trên đây, rồi bo siêu mô tô trên đây. Rồi còn Bluetooth mình gắn cảm không đây là vừa, rồi pin để đây là ổn. Rồi hẹn gặp lại các bạn video sau, mình sẽ làm hoàn thiện cái chiếc xe này. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã xem video của mình.